Xin chào, chào mừng đến với khóa học Business Analyst and Requirement Engineering. Trong khóa học này, chúng ta sẽ thảo luận về những vấn đề cơ bản của BA, công việc, trách nhiệm, những kiến thức cần có. Đây là nội dung buổi học ngày hôm nay. Chúng ta sẽ thảo luận về vị trí của Requirement, nghĩa là yêu cầu ở trong dự án, các loại yêu cầu, công việc, phân tích yêu cầu, những kiến thức mà người BA cần phải có, và cuối cùng là phần hỏi đáp. Bức tranh này mô tả một tình trạng phổ biến trong sản xuất phần mềm. Dự án này yêu cầu tạo ra một cái xích đu treo trên cành cây. Như các bạn thấy, mỗi người hiểu một cách. Nhà tài trợ thì nghĩ đến 3 tấm ván. Trong mô tả yêu cầu thì nghĩ đến 3 sợi dây. Trong thiết kế thì 2 sợi dây buộc vào thân cây. Người lập trình thì tạo ra một cái xích đu mà 2 đầu sợi dây buộc vào 2 nhánh khác nhau của cành cây. Đến khi triển khai thì cưa thân cây đi cho nó chạy. Còn những gì người dùng muốn là một cái bánh xe buộc lên một cành cây. Các bạn chú ý là ngay cả cách phát biểu của tôi, một cái xích đu buộc trên cành cây cũng chưa mô tả đúng yêu cầu của người dùng. Đây là một bức tranh có từ những năm 70. Còn trong những khảo sát gần đây, như các bạn có thể thấy, những vấn đề về yêu cầu là một nguyên nhân chính dẫn đến những thất bại của dự án. Những chức năng được định nghĩa một cách thiếu chính xác. Những vấn đề trong việc liên lạc yêu cầu. Những lỗi tạo ra do yêu cầu không rõ ràng. Trong ngành gia công phần mềm, vấn đề về yêu cầu cũng là một trong những vấn đề lớn, bên cạnh những vấn đề về mặt pháp lý, bảo mật. Ai là người chịu trách nhiệm cho những vấn đề liên quan đến yêu cầu? Trước hết, ta cần hiểu thế nào là yêu cầu. Yêu cầu là một điều kiện hay khả năng mà một người cần có để giải quyết một vấn đề hay đạt được một mục tiêu. Yêu cầu là một điều kiện hay khả năng mà giải pháp hay là một phần của giải pháp cần phải đạt được để thỏa mãn hợp đồng, đạt được một tiêu chuẩn, thỏa mãn những mô tả trong yêu cầu hay trong những văn bản chính thức về yêu cầu. Yêu cầu còn là những tài liệu mô tả những điều kiện hay khả năng nói trên. Như vậy, yêu cầu là một điều kiện hay khả năng cần có của một người, của một giải pháp, hay là một tài liệu mô tả yêu cầu. Đây là các loại yêu cầu. Yêu cầu kinh doanh, đặt ra mục tiêu cho doanh nghiệp, trả lời cho câu hỏi tại sao lại có những dự án. Yêu cầu của những người có liên quan, mô tả những yêu cầu của một người hay một nhóm người. Chúng ta sẽ có một chương dành riêng để thảo luận về những người có liên quan. Yêu cầu giải pháp, mô tả những đặc tính mà giải pháp cần phải có để thỏa mãn nhu cầu kinh doanh và yêu cầu từ những người có liên quan. Yêu cầu giải pháp có thể chia thành 2 loại: yêu cầu chức năng và yêu cầu phi chức năng. Yêu cầu chức năng mô tả hành vi và thông tin mà giải pháp sẽ quản lý. Yêu cầu phi chức năng mô tả những điều kiện hay là những tiêu chuẩn mà giải pháp sẽ phải có. Yêu cầu cuối cùng là yêu cầu chuyển giao, là khả năng mà hệ thống cần phải có để chuyển giao từ hệ thống cũ sang hệ thống mới. Loại yêu cầu chuyển giao này sẽ không còn tồn tại nữa khi mà hệ thống đã đạt được tình trạng mong muốn. Đây là một vài ví dụ về các loại yêu cầu. Yêu cầu kinh doanh, giảm số lượng đơn đặt hàng sai xuống còn 1/2 trong vòng quý tới. Loại yêu cầu này có con số và mục tiêu cụ thể. Yêu cầu từ những người có liên quan, tạo tài khoản mới, xem lịch sử mua hàng, xem lịch sử tài khoản. Đây là những mong muốn của người dùng. Yêu cầu chức năng, hiển thị tên của người dùng như là một đường dẫn để dẫn tới lịch sử tài khoản. Yêu cầu phi chức năng, cho phép 200 người cùng truy cập một lúc. Yêu cầu chuyển giao,
Hệ thống cần làm việc với tất cả các công nghệ Java, kể cả công nghệ 64 bit. Như vậy chúng ta có 4 loại yêu cầu: yêu cầu kinh doanh, yêu cầu từ những người có liên quan, yêu cầu giải pháp và yêu cầu chuyển giao. Yêu cầu kinh doanh được tạo ra trong quá trình phân tích doanh nghiệp. Yêu cầu từ những người có liên quan và yêu cầu giải pháp được tạo ra trong quá trình phân tích yêu cầu. Yêu cầu chuyển giao được tạo ra trong quá trình đánh giá và phê chuẩn giải pháp. Ngoài ra còn có những nghiệp vụ lập kế hoạch và theo dõi kế hoạch, khai thác yêu cầu, quản lý và liên lạc yêu cầu là nền tảng để thực hiện những nghiệp vụ trên. Tất cả những nghiệp vụ này nằm trong nghiệp vụ Business Analysis hay là phân tích nghiệp vụ. Đây là định nghĩa về phân tích nghiệp vụ. Phân tích nghiệp vụ là tập hợp những công việc và kỹ thuật dùng để làm việc như là một trung tâm thông tin giữa các bên có liên quan, để hiểu cơ cấu, chính sách, hoạt động của tổ chức, từ đó đề ra những giải pháp để họ đạt được mục tiêu. Một trong những mục tiêu chính của việc phân tích nghiệp vụ là đảm bảo rằng yêu cầu là rõ ràng và được hiểu thấu bởi tất cả những bên có liên quan. Như vậy công việc phân tích nghiệp vụ là việc làm việc với những bên có liên quan, như ở đây là làm việc với những người xung quanh, để tạo ra, đề xuất ra một giải pháp và đảm bảo rằng tất cả những bên có liên quan đều có một cách hiểu chung về giải pháp. Người làm công việc phân tích nghiệp vụ chịu trách nhiệm xác định nhu cầu kinh doanh cho khách hàng và cho những người có liên quan, từ đó đề xuất ra giải pháp để họ đạt được mục tiêu. Người làm công việc phân tích nghiệp vụ còn chịu trách nhiệm về việc xây dựng và quản lý yêu cầu, cụ thể là khai thác, phân tích, phê chuẩn, tài liệu hóa những yêu cầu. Như vậy, công việc phân tích nghiệp vụ có 3 hoạt động chính: xác định nhu cầu kinh doanh, đề xuất giải pháp, xây dựng và quản lý yêu cầu. Những người làm công việc phân tích nghiệp vụ không chỉ có những người mang chức danh là chuyên viên phân tích nghiệp vụ, mà còn có thể bao gồm cả những người mang những chức danh khác như là chuyên viên phân tích hệ thống, quản lý yêu cầu, quản lý dự án, hay là bất kỳ người nào thực hiện những hoạt động được định nghĩa trong cuốn sách BA Book của Học viện IIBA. Như vậy, những người thực hiện công việc phân tích nghiệp vụ có thể có những chức danh khác nhau. Công việc phân tích nghiệp vụ là tách biệt khỏi những công việc mang tính chuyên ngành như là phân tích tài chính, quản lý dự án, kiểm thử. Tuy nhiên, tùy vào cơ cấu của tổ chức mà những người thực hiện công việc phân tích nghiệp vụ cũng có thể làm cả những công việc chuyên ngành. Đây là sự liên hệ giữa chức danh và công việc. Một người khi thực hiện những công việc xác định nhu cầu, đề xuất giải pháp, xây dựng và quản lý yêu cầu là một người đang thực hiện những công việc phân tích nghiệp vụ. Người này có thể mang những chức danh như là trainer, nghĩa là người dạy và thực hiện cả công việc dạy học. Cũng có thể mang chức danh là phân tích tài chính. Đây là những vùng kiến thức mà một người BA cần có. Có 6 vùng kiến thức mà người BA cần phải biết. Vùng kiến thức thứ nhất, lập kế hoạch và theo dõi kế hoạch. Mô tả cách xác định những hoạt động để thực hiện công việc phân tích nghiệp vụ, bao gồm xác định những người có liên quan, lựa chọn kỹ thuật, lựa chọn thủ tục để thực hiện công việc và cách đánh giá hoạt động. Vùng kiến thức này sẽ có ảnh hưởng tới tất cả những vùng kiến thức khác. Vùng kiến thức thứ hai, khai thác yêu cầu. Mô tả cách làm việc với những bên có liên quan để xác định yêu cầu sau khi hiểu công việc, hiểu môi trường của những người có liên quan. Mục đích của công việc này là đảm bảo rằng những yêu cầu được xác định là những yêu cầu có thực, không phải những yêu cầu mà họ nghĩ là họ có hay là những yêu cầu không thực tế. Vùng kiến thức thứ ba, phân tích yêu cầu. Mô tả cách xác định mức độ ưu tiên và phát triển yêu cầu của những người có liên quan về yêu cầu giải pháp để đảm bảo rằng đội ngũ phát triển sẽ phát triển được giải pháp đáp ứng được nhu cầu kinh doanh và nhu cầu từ những người có liên quan. Vùng kiến thức thứ tư, đánh giá và phê chuẩn giải pháp. Mô tả cách đánh giá những giải pháp được đưa ra và lựa chọn giải pháp là phù hợp nhất với những nhu cầu kinh doanh. Cũng mô tả cách đánh giá những giải pháp đã được triển khai để đánh giá khả năng hoạt động và tính hiệu quả của giải pháp. Vùng kiến thức thứ 5, quản lý và liên lạc yêu cầu. Mô tả cách quản lý xung đột, quản lý những vấn đề nảy sinh, quản lý thay đổi yêu cầu
để đảm bảo rằng tất cả những người có liên quan, kể cả nhóm phát triển dự án, đều có chung một cách hiểu về yêu cầu. Vùng kiến thức thứ 6, phân tích doanh nghiệp. Mô tả cách xác định nhu cầu kinh doanh, phát biểu và xác nhận những nhu cầu đó, từ đó đề xuất ra những giải pháp mà doanh nghiệp có thể thực hiện được để thỏa mãn những nhu cầu kinh doanh đó. Đây là sơ đồ tương tác giữa các vùng kiến thức của BA. 3 vùng kiến thức chính là phân tích doanh nghiệp, phân tích yêu cầu, đánh giá và phê chuẩn giải pháp sẽ tạo ra những yêu cầu tương ứng. Trong quá trình áp dụng 3 vùng kiến thức này, 2 vùng kiến thức khai thác yêu cầu, quản lý và liên lạc yêu cầu liên tục diễn ra. Vùng kiến thức lập kế hoạch và theo dõi kế hoạch có tác động chi phối tới toàn bộ những vùng kiến thức ở trong. Để thực hiện được tất cả những vùng kiến thức trên, người BA cần có những khả năng cơ bản. Chúng ta sẽ lần lượt thảo luận về tất cả những vùng kiến thức và những khả năng cơ bản này trong những buổi học tới. Chúng ta tóm tắt lại những gì đã học về BA. Công việc của BA là xác định nhu cầu, đề xuất giải pháp, xây dựng và quản lý yêu cầu. Có những vùng kiến thức để thực hiện những hoạt động trên: phân tích doanh nghiệp, phân tích yêu cầu, đánh giá và phê chuẩn giải pháp, lập kế hoạch và theo dõi kế hoạch, khai thác yêu cầu, quản lý và liên lạc yêu cầu. Xây dựng yêu cầu gồm có khai thác, phân tích, phát biểu, xác nhận và phê chuẩn. Quản lý yêu cầu gồm có quản lý thay đổi, quản lý tính truy vết. Khóa học này dựa trên tài liệu BA Book của Học viện AIBA. Các bạn có thể vào đường dẫn này để tìm những cập nhật mới nhất của tài liệu. Bây giờ là phần hỏi đáp. Nếu các bạn không có câu hỏi gì thì tôi sẽ hỏi các bạn. Vấn đề thứ nhất: lập trình viên thường nói rằng yêu cầu làm không rõ ràng dẫn tới ước lượng sai, làm trễ. Vấn đề này theo các bạn có nguyên nhân từ đâu? Theo tôi thì có nhiều nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất có thể do yêu cầu viết không rõ ràng dẫn tới người đọc không hiểu. Chúng ta sẽ học cách khắc phục ở chương đóng gói yêu cầu. Nguyên nhân thứ hai có thể do yêu cầu viết rất rõ ràng nhưng cách ước lượng sai dẫn tới làm trễ. Vấn đề ước lượng công việc để thực hiện yêu cầu thuộc về quản lý dự án. Tuy nhiên chúng ta cũng sẽ tìm hiểu một số những khái niệm, một số những kỹ thuật ước lượng của BA cũng có thể áp dụng cho những công việc của người lập trình viên. Nguyên nhân thứ ba có thể yêu cầu được phát biểu rất rõ ràng nhưng người lập trình viên không đọc. Họ tự nghĩ ra những yêu cầu của họ theo cách hiểu của họ dẫn tới làm sai. Vấn đề này chúng ta sẽ học cách khắc phục trong chương liên lạc yêu cầu. Một nguyên nhân nữa có thể yêu cầu được viết rất rõ ràng, người lập trình viên hiểu, nhưng vì một lý do nào đó mà họ làm sai, làm trễ, sau đó họ đổ thừa cho người BA. Chúng ta sẽ hạn chế được vấn đề này nếu chúng ta thực hiện đúng những bước trong chương lập kế hoạch và theo dõi kế hoạch, làm việc với những bên có liên quan. Câu hỏi thứ hai: yêu cầu này từ đâu ra? Câu hỏi này thường gặp khi dự án đã sắp hết thời gian, còn rất nhiều những yêu cầu phải làm, và đây là lúc để sắp xếp thứ tự ưu tiên cho các yêu cầu. Để giải quyết được vấn đề này, người BA cần xác định được sự liên hệ giữa các yêu cầu với những mục đích của doanh nghiệp. Nói cách khác là đảm bảo được tính truy vết của yêu cầu. Bao giờ mới xong yêu cầu? Khi các bạn viết tài liệu yêu cầu, thường tốn rất nhiều thời gian để mô tả chi tiết, tránh bị hiểu nhầm, tránh sai sót. Người lập trình viên thường đợi đến khi yêu cầu được viết một cách hoàn chỉnh mới bắt đầu công việc. Họ sợ rằng nếu yêu cầu chưa hoàn chỉnh thì sẽ bị thay đổi, dẫn tới công việc của họ sẽ bị thay đổi. Để giải quyết vấn đề này, các bạn có thể áp dụng những phương pháp sẽ được học trong chương đóng gói yêu cầu. Sau khi xác định mức độ ưu tiên cho các yêu cầu, chúng ta có thể phân tích và mô tả chi tiết cho các yêu cầu có mức độ ưu tiên cao. Từ đó giảm được thời gian chờ đợi cho người lập trình viên. Ngoài ra chúng ta cũng có thể nhờ những người lập trình viên và kiểm thử viết tài liệu cho chúng ta. Để làm được việc này, chúng ta có thể sử dụng bản phân định trách nhiệm Racine Matrix.
mô tả trách nhiệm và hoạt động của những người có liên quan đối với một tài liệu. Các bạn thường xuyên bị ép phải hoàn thành yêu cầu để đưa cho bên lập trình. Một số lập trình viên thường đưa ra lý do yêu cầu chưa hoàn chỉnh cho nên chưa bắt đầu công việc lập trình. Các bạn cần có những kỹ năng mềm để giải quyết những vấn đề này. Quan trọng nhất, các bạn cần phải quan niệm rằng người BA là một người team lead, chịu trách nhiệm cho sự thành bại của dự án, chứ không chỉ chịu trách nhiệm cho việc hoàn thành yêu cầu. Kể cả khi các bạn tạo ra những tài liệu hoàn chỉnh, nhưng nếu không có sự hợp tác giữa những bên có liên quan thì dự án vẫn có nguy cơ bị thất bại. Làm thế này tại sao lại coi là lỗi? Vấn đề này là do tài liệu viết ra không có tính kiểm thử, không mô tả được thế nào được gọi là đạt yêu cầu. Ví dụ các bạn viết rằng hệ thống phải đủ nhanh. Đây là một mô tả không rõ ràng, không biết thế nào gọi là nhanh. Các bạn nên viết rằng hệ thống phải đủ nhanh để trả về những kết quả cho người dùng trong vòng 2 giây. Các bạn sẽ được học những tiêu chuẩn mà một tài liệu yêu cầu cần có trong chương đóng gói yêu cầu. Bằng cách áp dụng những tiêu chuẩn này, chúng ta sẽ tránh được rất nhiều những câu hỏi tương tự. Đây là một gợi ý của tôi. Các bạn nên quản lý một tài liệu gọi là danh sách chức năng, mô tả những chức năng cần có trong hệ thống. Những chức năng này cần có tính kiểm thử và cần liên hệ được với những yêu cầu, nhu cầu trực tiếp của doanh nghiệp. Làm được việc này, các bạn sẽ hạn chế được rất nhiều những công việc trong việc quản lý yêu cầu. Có một câu hỏi tôi thường gặp là người BA có phải là người vẽ màn hình giao diện hay không? Tôi xin trả lời rằng người BA là người xác định nhu cầu, đề xuất giải pháp, xây dựng và quản lý yêu cầu. Màn hình giao diện là một phần của giải pháp. Người BA đề xuất giải pháp này sau khi làm việc với những bên có liên quan, bao gồm cả những chuyên gia xây dựng giao diện người dùng. Trong quá trình làm việc với những bên có liên quan, người BA sẽ phải vẽ rất nhiều những màn hình như wireframe, storyboard, thậm chí là prototype. Nhưng mục đích của những phương pháp này là để những bên có liên quan hiểu về yêu cầu. Có một quan niệm cho rằng người lập trình viên phải thực hiện chính xác những gì được mô tả trong prototype. Quan niệm này dẫn đến những hạn chế trong việc xây dựng giải pháp, bởi vì có thể có những cách tiếp cận tốt hơn những cách tiếp cận được mô tả trong prototype. Vấn đề này thường gặp ở những dự án không có những vị trí riêng biệt trong việc xây dựng giao diện người dùng. Trong những buổi học tới, tùy vào cơ cấu tổ chức của doanh nghiệp các bạn, chúng ta sẽ thảo luận những kỹ thuật mà người BA cần phải biết để đảm bảo rằng các bạn có thể thực hiện được công việc BA trong doanh nghiệp của các bạn. Buổi học ngày hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn ở những buổi học tới.